Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu móc khóa bé cá hề rất là cưng và đang hot. Thì mẫu này các bạn sẽ sử dụng được hai mặt, một là mặt ngửa ra như vậy, hai là mặt thẳng đứng như vậy, rất là cưng. Thì để hoàn thành cái mẫu bé cá hề này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về phần len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 4 tông màu chính: màu xanh ngọc, xanh dương, hồng và màu da. Đây là 4 tông màu để chúng ta tạo nên chiếc bé cá hề cưng cưng. Và mình hướng dẫn đó là len miêu cô tông loại 50g. Các bạn chuẩn bị len cỡ sợi là 20 là được nha. Và chuẩn bị thêm cho mình một ít len màu đen, màu đỏ và màu trắng để mình làm phần trang trí. Kim móc thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là kim móc tự do. Mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm nha. Chuẩn bị thêm cho mình các cái bộ dụng cụ như sau: kim khâu len, kéo, bộ phấn đánh má hồng và một dụng cụ không thể thiếu nữa là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là một cặp mắt size cỡ 5 hoặc 6mm và một ít bông gòn nữa nha, một ít bông gòn nữa để chúng ta nhét tạo hình cái phần bé cá hề này. Rồi thì toàn bộ những dụng cụ nguyên liệu Liễu có bán ở shop và Liễu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc là Lazada để chọn mua những cái mẫu dụng cụ mà chúng ta học móc cái mẫu bé cá hề này nha. Các cái mã màu này mình sẽ để ở dưới bài mô tả, các bạn kích vào bài mô tả để xem mã màu và chọn mua cho đúng để chúng ta học móc cái bé cá hề đáng yêu này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với Liễu thôi nào. Trước tiên mình sẽ lấy len màu da để chúng ta móc phần ruột trước nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong vòng tròn này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Rồi mình siết chặt cái sợi len ngắn này lại. Các bạn móc có hai cách: một là mình móc kết hàng, hai là mình móc theo kiểu xoắn ốc. Thì cái này mình không cần phải móc theo kiểu xoắn ốc, tại vì mình móc kết hàng á thì cái phần mà mình sẽ giấu nó sẽ nằm ở phía trong cái phần vỏ, cho nên là mình móc kết hàng cho nó nhanh ha các bạn ha. Còn nếu các bạn quen các bạn móc kiểu xoắn ốc thì cũng được nha. Rồi mình hướng dẫn cho các bạn móc bằng kiểu kết hàng nè. Rồi chúng ta sẽ kết hàng vào trong móc đầu tiên này, kéo lên qua là mình đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi ở hàng thứ hai mình sẽ tăng vòng tròn lên là cứ một chân móc các bạn móc 2 mũi đơn nha. Mình ký hiệu 2 mũi đơn là chữ V. Đến cuối hàng mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời. Bắt đầu lên hàng thứ ba, móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Chân thứ hai 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Chân thứ ba 1 mũi đơn. Chân thứ tư 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Ở hàng thứ ba này mình sẽ công thức là 1 2 1 2. Các bạn sẽ lặp lại công thức như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng rồi thì chúng ta cùng kết hàng lại để bắt đầu lên hàng thứ tư. Hàng thứ tư các bạn móc lên một mũi móc xích. Chân móc đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ hai 1 mũi đơn. Chân thứ ba 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Ở hàng thứ tư mình sẽ có công thức là 1 1 2, gọi là XXV đó các bạn. Các bạn sẽ lặp lại công thức như vậy cho đến chân cuối nha. Rồi đến chân cuối chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời. Bắt đầu qua hàng thứ 5 chúng ta lên một mũi móc xích. Ở hàng thứ 5 này chúng ta sẽ bắt đầu móc theo công thức tản mũi để cho cái vòng tròn của mình nó đẹp và nó tròn hơn nha. Thì công thức móc tản mũi
ở hàng thứ 5 này mình sẽ tăng so với hàng thứ tư là 1112, tức là 3x 1v. Thì hàng thứ 5 mình tản mũi thì mình sẽ móc theo công thức là một đơn. Rồi đến chân kế tiếp là một tăng. Đến hai chân kế tiếp là hai đơn. Tức là mình sẽ có cụm là 3 đơn 1 tăng, nhưng mà mình sẽ tản mũi ra như vậy là 1x 1v 2x. Đó, các bạn sẽ móc cụm là 1x đến 1v đến 2x. Đó, lặp lại như vậy cho đến cuối vòng nha. Rồi bắt đầu tới cụm là 1x đến 1v và 2x liên tiếp nhau. Rồi các bạn sẽ móc cụm như vậy cho đến chân cuối cùng nhé. Rồi nếu các bạn móc đúng thì hai chân cuối là hai chân mũi đơn nha. Rồi chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời. Bắt đầu lên hàng thứ 6, móc cho mình một mũi móc xích và các bạn sẽ móc liên tiếp là 4 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn. 2 3 4. Rồi chân thứ 5 chúng ta sẽ móc một mũi tăng. Đó, các bạn sẽ móc tương tự công thức như vậy cho đến chân cuối cùng nha. 4x 1 tăng ha. Đến cuối hàng các bạn cũng kết hàng bằng một mũi dời. Là chúng ta đã xong hàng thứ 6, là kết thúc 6 hàng tăng. Bắt đầu lên hàng thứ 7, móc lên cho mình một mũi móc xích và từ hàng thứ 7 này trở đi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn thôi, không tăng mũi nữa. Hàng thứ 6 chúng ta có tổng là 30 chân móc. Thì hàng thứ 7 các bạn không tăng mũi thì chúng ta cũng có tổng là 30 chân móc thôi nha. Thì các bạn sẽ móc từ hàng thứ 7 cho đến hàng thứ 11 là tổng 5 hàng không tăng. Các bạn sẽ móc đều như vậy, mỗi chân móc một mũi đơn. Thì mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 11 nha. Rồi các bạn sẽ theo dõi công thức trên màn hình để chúng ta móc theo cho kịp nha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 11 nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 11 và các bạn sẽ chuẩn bị cho mình công thức tương tự như vậy cho cái phần vỏ nha. Đây là cái phần ruột và đây là phần vỏ, thì các bạn sẽ móc màu xanh. Phần vỏ thì các bạn có thể là móc theo kiểu kết hàng cũng được và móc theo kiểu xoắn ốc cũng được. Mình móc kết hàng thì lát nữa mình sẽ giấu cái phần kết hàng nó xuống ở phía dưới. Đây thì hàng ruột, cái phần ruột này các bạn sẽ móc tổng cho mình là 11 hàng. Thì từ hàng thứ 6 đó, các bạn sẽ móc từ hàng 7, 8, 9, 10, 11 là 5 hàng không tăng. Còn cái phần vỏ thì các bạn sẽ móc tăng là từ hàng thứ nhất đến hàng thứ 6. Rồi từ hàng thứ 7, 8, 9, 10, 11, 12 là các bạn sẽ có tổng là 6 hàng không tăng. Nó sẽ nhiều hơn một hàng so với hàng ruột nha. Đó, để khi mình áp vào thì cái phần vỏ nó sẽ dài hơn phần ruột một hàng. Rồi thì các bạn sẽ móc tương tự công thức như vậy cho cái phần vỏ màu xanh. Và tổng cái phần vỏ các bạn sẽ móc 12 hàng nha. Thêm một hàng không tăng so với phần ruột nha. Rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu móc lên tới cái phần ruột. Và chúng ta sẽ giảm mũi từ từ lại nha. Bắt đầu lên hàng thứ 12, móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi đơn. Là mình sẽ có 4 mũi đơn liên tiếp nhau ở 4 chân móc. Và chân thứ 5 và chân thứ 6 các bạn sẽ móc cho mình một mũi giảm tàng hình. Đó, một mũi giảm tàng hình là chúng ta sẽ lấy hai mép len ở hai chân móc và mình sẽ móc lên một mũi giảm. Rồi ở hàng thứ 12 các bạn sẽ móc cho mình là 4x 1A, lặp lại như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Đến chân cuối cùng là chân giảm. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời. Kết thúc hàng thứ 12, bắt đầu lên hàng thứ 13, móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên chúng ta móc một mũi đơn. Chân thứ 13, hàng thứ 13 này các bạn sẽ móc tiếp tục hàng giảm, nhưng mà hàng giảm kiểu tản mũi nha. Thì chân đầu tiên là mũi đơn.
chân thứ hai mình sẽ móc một mũi giảm. Chân thứ ba và chân thứ tư là 2 mũi đơn liên tiếp nhau. Rồi, ở hàng thứ 13 thì các bạn sẽ móc cho mình là 1x, 1A, 2x, lặp lại cụm như vậy cho đến chân cuối cùng nha các bạn. Rồi, nếu các bạn móc tán mũi đúng á, thì hai chân cuối là 2 mũi đơn nha. Để nó kết hợp với chân đầu tiên nó là thành 3 mũi đơn. Đó là quy tắc tản mũi. Rồi chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên này để kết thúc hàng thứ 13. Rồi lên hàng thứ 14 móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ ba và chân thứ tư chúng ta sẽ bắt đầu giảm mũi. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như vậy, cụm công thức là 2x 1A 2x 1A, lặp lại như vậy cho đến chân cuối nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi thì bắt đầu chúng ta lấy cái kim móc ra và mình sẽ nhồi bông gòn vào ở cái hàng móc này nha. Nhớ là nhồi đều căng hết 4 mặt cho mình để cho cái quả phần đầu này nó tròn nha các bạn. Nhồi bông gòn xong rồi thì chúng ta kết hàng 14 lại nha. Lúc nãy là mình chưa có kết hàng đó. Rồi kết hàng là bằng một mũi dời, siết chặt lại. Bắt đầu lên hàng thứ 15 móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, chân thứ hai và chân thứ ba chúng ta sẽ bắt đầu móc mũi giảm. Rồi ở hàng thứ 15 này thì các bạn sẽ móc cho mình công thức là 1x 1A 1x 1A, lặp lại như vậy cho đến chân cuối nha. Kết thúc xong hàng thứ 15 chúng ta cũng móc lại một mũi dời và bắt đầu lên hàng thứ 16. Và từ hàng thứ 16 này các bạn sẽ móc cho mình toàn bộ là mũi giảm hết. Ở đây có 12 chân móc thì các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi giảm nha. Rồi thì ở chân cuối cùng này các bạn sẽ móc mũi giảm bình thường, chắc không còn móc mũi giảm tăng hình nữa cũng được nha. Rồi các bạn sẽ cứ móc đều là mỗi chân móc là một mũi giảm cho mình cho đến chân cuối cùng nha. Đây vừa giữ bông gòn và vừa móc mũi giảm cho nó dễ. Rồi các bạn móc đến chân cuối cho mình như vậy nha. Rồi móc đến chân cuối cùng chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời và bắt đầu các bạn sẽ cắt lên. Rồi chúng ta khâu cái phần hàng cuối cùng lại nha. Rồi siết chặt lại. Mình dùng kim khâu len để chúng ta sẽ khâu tất cả các cái mũi này dồn lại để rút cái vòng tròn lại cho nó tròn nha. Ở đây có 6 chân móc thì các bạn để ý nè, mỗi chân móc các bạn chỉ lấy một mép len ở phía bên ngoài thôi. Đó. Lấy đều cho mình là một mép len ở phía bên ngoài để rút chặt lại nha. Đó, lấy đủ 6 chân móc rút chặt lại là mình đã xong cái vòng tròn. Rồi các bạn sẽ thực hiện dấu len cho mình nữa là xong nha. Đó, dấu khoảng tầm 2-3 vòng để cho cái sợi len của mình nó chắc ha. Rồi chúng ta cắt len là mình đã xong cái phần đầu nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu gắn phần ruột vào trong phần vỏ nha. Và các bạn để ý cái đường nối gân nè, các bạn sẽ cho nó vào bên trong. Và cái đường nối gân của cái phần vỏ này các bạn sẽ quay nó ở phía dưới. Đây, quay nó ở phía dưới là ở phía dưới mặt trang trí nha. Còn cái phần đẹp là mình sẽ trang trí ở trên. Cái phần nối gân là mình sẽ để ở phía dưới khi mình đặt giày. Đó, khi là sẽ cái phần nối gân nó nằm phía dưới vậy ha. Rồi các bạn sẽ lưu ý để các bạn cho đúng vị trí vào cho mình nè. Rồi cho cái phần đầu sâu vào. Bắt đầu chúng ta móc lên hàng 13. Đầu tiên các bạn móc một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn.
chân thứ tư một mũi đơn, 4 mũi đơn liên tiếp ở 4 chân móc ha các bạn. Đến chân thứ 5 và chân thứ 6 chúng ta bắt đầu móc giảm mũi. Đây, cách giảm mũi cũng tương tự giống như phần ruột vậy nha. Rồi, và tiếp theo các bạn sẽ móc tiếp là cứ 4 mũi đơn, 1 mũi giảm, 4 mũi đơn, 1 mũi giảm cho hàng thứ 13 này nha. Mình sẽ gặp các bạn ở chân cuối cùng này nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi thì chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời để kết thúc hàng thứ 13. Bắt đầu lên hàng 14, móc lên một mũi móc xích. Móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Rồi ở hàng 14 này chúng ta sẽ móc giảm mũi, nhưng mà mình móc tản mũi nha. Thì ở hàng 14 đáng lý là chúng ta sẽ móc là 3 đơn 1 giảm, nhưng mà mình sẽ móc tản mũi để cái chân mũi giảm này nó không trùng với cái chân mũi giảm hàng dưới nè. Thì ở đây 1 đơn, rồi mình sẽ bắt đầu móc 1 giảm. Và 2 chân tiếp theo là 2 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ lặp lại một cụm là 1 đơn 1 giảm 2 đơn, như vậy cho mình cho đến cuối hàng nha. 1 đơn 1 giảm 2 đơn, đó, cứ một cụm như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến chân cuối cùng này ha. Móc đến chân cuối cùng rồi, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên này nhé. Chân cuối cùng này các bạn là lưu ý là siết chặt lại cho mình và cắt cho mình một đoạn len cỡ tầm là 20 cm để mình dùng cái sợi len này mình sẽ khâu cái phần vỏ vào trong cái phần đầu cho nó khớp với nhau, nó khỏi bị tuột ra đó các bạn. Rồi tại vị trí mà các bạn cắt cái sợi len này, chúng ta sẽ đâm kim vào ngay cái chân móc đó và mình đâm xuống ở dưới phần ruột đó, kéo xiết nó lên và mình sẽ điều chỉnh để cho cái phần đầu của mình nó tròn nó đều. Và các bạn sẽ cứ khâu lên khâu xuống cỡ tầm 3 đến 4 mối á, để cho cái phần đầu này nó khớp vào, nó khỏi bị tuột ra đó các bạn ha. Rồi mình cứ khâu như vậy cỡ tầm 2-3 vòng nữa đó, khâu xoay vòng tròn ở cái đầu này là được nha. Đó là mình sợ là nó tuột cho nên mình sẽ khâu cho nó chắc chắn chút xíu. Còn các bạn nào mà móc chặt tay nó bo sát vào, hai cái phần này nó bo sát vào nhau rồi thì thôi thì chúng ta không cần khâu. Rồi khâu đến chân cuối cùng này rồi để mình cắt len ha. Đó là mình đã được cái phần vỏ và phần đầu cute rồi nè. Các bạn sẽ lấy xì len màu hồng để chúng ta móc cái phần miệng rộng của bé cá hề nha. Tạo cho mình một nút thắt, móc lên 22 mũi móc xích. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Rồi các bạn sẽ gập đôi nó lại và ướm thử vào ngay trên cái phần đầu này nè. Nếu các bạn mà làm size to hơn hoặc nhỏ hơn thì các bạn cứ sử dụng xong là phải ướm thử nha. Đó, nó sẽ nằm ngay canh chính giữa cái phần đầu này là ok rồi. Thì chúng ta mới bắt đầu mới móc lên tiếp nha. Rồi các bạn thấy vừa rồi là bắt đầu chúng ta móc lên tiếp ở các hàng tiếp theo nè. Các bạn sẽ móc kết nó lại đây, từ chân móc cuối với chân móc đầu chúng ta sẽ móc kết nó lại để là tạo lên cái phần môi. Rồi siết hai sợi lại với nhau và chúng ta móc lại đây một mũi dời ở chân cuối và chân đầu nha. Cho kim vào móc một mũi dời. Bắt đầu lên hàng đầu tiên các bạn móc một mũi móc xích. Tại cái chân mà mình vừa móc mũi dời đó, các bạn móc vào đó một mũi đơn, nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc. Và các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình, cứ mỗi chân móc là một mũi đơn như vậy đó. Và các bạn móc đến chân cuối cho mình luôn nha.
mình sẽ có tổng là 22 mũi đơn. Rồi cứ móc liên tiếp nhau như vậy ha các bạn. Rồi, móc đến trong cuối cùng rồi thì chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này, kéo len qua, bắt đầu lên hàng thứ hai, móc một mũi móc xích và các bạn lại móc đều mỗi trong móc một mũi đơn. Đó, ngay cái chân đầu tiên này các bạn cũng móc một mũi đơn nè, các bạn móc đều 22 mũi đơn ở 22 trong móc như vậy là chúng ta sẽ móc tổng là có 3 hàng đơn nha. Mỗi hàng là đều 22 mũi. Đó, các bạn sẽ móc liên tiếp như vậy cho đến hàng thứ ba. Cứ mỗi hàng mình kết thúc lại bằng một mũi dời và mình lên một mũi móc xích để móc tiếp hàng tiếp theo. Thì mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ ba nha. Ở đây là hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy, cứ mỗi trong móc là một mũi đơn là chúng ta sẽ móc đến hàng thứ ba. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn đã móc xong đến hàng thứ ba nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ ba và chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời. Cắt cho mình một đoạn len dài cỡ tầm là 20 cm nha, để chúng ta sẽ khâu cái phần môi này vào trong cái phần đầu của bé cá. Khi mình móc nó đang ở cái phần ngược nha, các bạn sẽ lộn nó ra cái phần thuận nó ra bên ngoài. Rồi chúng ta dùng kim khâu len để mình sẽ khâu vào trong cái phần đầu nha. Rồi cái phần đầu đây các bạn sẽ ướm thử rồi mình mới khâu nha. Đây, tại cái chân móc hàng đầu tiên này các bạn sẽ khâu đúng vị trí vào hàng đầu tiên và ở chính giữa này, hàng đầu tiên và hàng thứ hai đó, các bạn sẽ khâu đúng vào đó nha. Mình sẽ ướm thử rồi bắt đầu chúng ta mới khâu cho nó vừa vặn cái vị trí mà mình đặt cái môi này. Rồi là các bạn sẽ khâu cái kim móc đầu tiên vào ngay cái hàng đầu tiên này nha. Cái hàng của chân móc nè, cái hàng đầu tiên và hàng thứ hai. Rồi, cái môi nó sẽ cố định như vậy. Rồi các bạn sẽ khâu qua khâu lại cho đến chân cuối cùng cho mình. Và cái vị trí khâu là lưu ý là hàng thứ nhất và hàng thứ hai thôi, các bạn khâu ngắn như vậy thôi, các bạn đừng có khâu lan rộng ra ngoài nha. Đấy, cứ khâu như vậy cho đến chân cuối cho mình nha. Rồi bẻ ra xong rồi các bạn sẽ nắn chỉnh cho cái môi của mình nó cong cong như vậy nha. Đó chúng ta đã xong cái phần môi. Bắt đầu các bạn sẽ lấy xì len trắng để chúng ta móc phần mắt nha, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Siết chặt cái sợi len ngắn này lại. Rồi mình kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên này để tạo thành cái vòng tròn. Rồi chúng ta cắt len nha, là mình đã xong cái phần mắt. Cắt len xong các bạn sẽ siết cái sợi này ra và cho kim móc vào xuống phần dưới đó, đẩy cái sợi len mình vừa cắt ngay tại cái trong móc đó, kéo nó xuống phía dưới và chúng ta sẽ siết chặt lại là mình sẽ tạo được cái vòng tròn khép kín mà nó không có cái điểm hở của cái phần mối nối nha. Xong rồi chúng ta sẽ cắt cái sợi len ngắn này đi và cắt vừa vừa thôi, không cần phải cắt sát quá, để khi mình dán trang trí mình sẽ dán nó vào trong cái phần đầu luôn. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 2 con mắt tương tự công thức như vậy nha. Bắt đầu chúng ta sẽ dán phần mắt nha, và các bạn sẽ canh chỉnh nè, cái phần mắt nó sẽ cách ra khoảng 2 trong móc và nó sẽ nằm sát với cái phần môi, nó sẽ cách ra 1 mí nhỏ như vậy. Rồi các bạn sẽ canh dán như vậy cho nó vừa chuẩn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ dán trang trí nè. Mình làm trước một cặp mắt cho các bạn xem rồi chúng ta sẽ làm tương tự nha. Các bạn lưu ý là cho keo rất là ít thôi, chứ các bạn cho nhiều là nó sẽ bị tràn ra bên ngoài hết nha.
Rồi cho ít như vậy rồi các bạn sẽ tản nó ra ha. Rồi chúng ta sẽ ướm vào cái vị trí của cái phần mắt này, rồi mình sẽ dán nó xuống. Đó, các bạn sẽ nhìn cái bế mẫu rồi mình sẽ dán nha. Nó vừa sát vậy thôi, chứ nó không có sát cái phần miệng quá. Đó, nó sẽ hở cái khoảng cách ra như vậy. Rồi cái phần mắt bên này các bạn sẽ dán nó cách ra cỡ 2 chân móc như vậy nha. Đó, rồi chúng ta sẽ dán tiếp cái phần bên này. Rồi đến cái phần dán mắt, các bạn sẽ dán hai mắt này nó sát vào nhau chút xíu nha. Rồi các bạn sẽ chọn cho mình cái size là cỡ 5 đến 6 mm. Là chúng ta sẽ dán trang trí nó vào ngay cái vị trí mà mình vừa hướng dẫn đó các bạn nha. Cái phần mắt này thì các bạn sẽ nhỉnh một chút xíu keo thôi, chứ các bạn nhỉnh nhiều là nó sẽ bị tràn ra bên ngoài. Cái phần mắt này nó rất là nhỏ. Rồi canh đúng vị trí mình hướng dẫn đó, các bạn sẽ cho cái phần mắt nó xuống. Rồi mình sẽ dán một cái con tương tự như phía bên này nữa nha. Xong rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái len màu xanh dương để chúng ta móc phần vây nha. Là cái phần vây nó sẽ nằm sát với cái phần mắt đây. Rồi, và ngay cái phần mắt này các bạn sẽ canh ra cho mình tại cái chân móc tiếp giáp với cái phần mắt này. Cho cái kim khâu len, cái kim móc vào đây, các bạn sẽ ngoắt sợi len này vào và chúng ta bắt đầu móc lên 3 mũi móc xích. 1 2 3, ngoắt 2 lần len để chúng ta móc mũi kép đôi đó các bạn. Rồi tại trong móc đầu tiên này móc cho mình một mũi kép đôi. Là mũi kép đôi để cho cái phần vây nó sẽ dài ra đó các bạn ha. Rồi bắt đầu chúng ta cũng ngoắt 2 lần len, móc tiếp ở chân thứ hai. Chân thứ hai nó sẽ hiện ra đây, các bạn sẽ móc vào đây đó. Rồi mình móc liên tiếp cho mình một mũi kép đôi thứ hai. Rồi tiếp tục mũi kép đôi thứ ba. Rồi đến mũi kép đôi thứ tư, các bạn cũng móc tương tự như vậy nha. Nhớ là các bạn phải móc đều tay để cho các cái phần vây của mình nó bằng nhau hết. Rồi 4 mũi kép đôi. Mũi kép đôi thứ 5. Mũi kép đôi thứ 5 nó sẽ ra ở chính giữa hai con mắt nha. Rồi xong 5 mũi kép đôi, các bạn móc cho mình lên 1 xích, 2 xích, 3 xích, hạ xuống tại cái chân móc mà mũi kép đôi cuối cùng này. Rồi móc cho mình một mũi dời qua là mình đã xong cái phần vây lớn. Đó, phần vây lớn nó sẽ gồm 5 mũi nha. Bắt đầu các bạn sẽ qua tới phần vây nhỏ. Phần vây nhỏ các bạn chỉ cần móc lên 2 mũi móc xích, 1 xích, 2 xích, móc vào chân kế tiếp này một mũi kép. Một mũi kép bình thường thôi các bạn ha, không phải là mũi kép đôi. Rồi chân kế tiếp một mũi kép. Chân kế tiếp nữa một mũi kép, là chúng ta sẽ có 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc nha. Đó, 3 mũi kép liên tiếp ở 3 chân móc. Rồi các bạn sẽ hạ xuống 1 xích, 2 xích. Rồi đâm kim vào tại cái chân móc mũi xích cuối cùng này nè. Đây, móc cho mình một mũi dời, kéo lên qua là mình đã xong cái phần vây nhỏ thứ hai. Rồi các bạn cắt lên và rút lên lại cho mình nha. Rồi siết cái phần len này ra, lát nữa chúng ta dùng kim khâu len để chúng ta giấu cái phần len này, là mình đã xong cái phần vây ở trên đỉnh đầu. Rồi các bạn sẽ móc tiếp hai cái phần vây ở hai bên mép này nữa nha. Ở phần vây bên hông thì các bạn sẽ móc từ cái hàng mà chúng ta dán trang trí con mắt nè, các bạn sẽ móc tại cái hàng đây và mình sẽ cắt tại cái phần miệng nè. Đây, mình cắt cái phần miệng là một chân móc, thì các bạn sẽ tính từ đây xuống nè.
Đây, cái phần miệng nó giống ra đây là các bạn sẽ cách này một chân móc đây. Từ chân này các bạn sẽ tính này 1 2 3 4, rồi các bạn sẽ tính lùi luôn xuống 4 chân móc nha, lùi xuống 4 chân móc. Rồi mình sẽ móc cái phần vây bên hông nè, móc lên một ngoắt sợi len vào trong cái phần chân móc đó trước. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích tại cái phần vây này. Và tại cái chân móc đầu tiên đây các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép, và một mũi kép này các bạn sẽ móc chiều cao nó tương đương với lại 3 mũi móc xích nha. Nhớ vậy cho mình là được. Mình sẽ móc cái chiều cao nó bằng để chúng ta tạo cái phần vây cho nó cao vừa bằng. Đó, các bạn sẽ kéo siết chặt cái sợi ngắn này lại đến khỏi bị tuột này, kéo cái chiều cao nó bằng 3 mũi móc xích, rồi các bạn sẽ móc lên cái phần vây nha. Đây. Rồi tiếp tục đến chân thứ hai, các bạn lại móc tiếp vào chân thứ hai này một mũi kép nữa, móc liên tiếp ở 4 chân móc, mỗi chân móc là một mũi kép nha. Đó, mình cắt ra 4 mũi, thế bây giờ mình móc đủ 4 chân móc là 4 mũi 3 nè, và chân thứ tư là mình sẽ kết thúc cái phần vây nha. Đây, xong 4 mũi kép rồi các bạn sẽ móc 1 2 3 mũi móc xích và hạ xuống tại cái chân mà chúng ta móc mũi kép này nè các bạn. Móc qua một mũi dời, kéo lên qua luôn, siết chặt lại rồi mình cắt lên. Nhớ là cắt chừa một đoạn để chúng ta dùng kim khâu len và mình khâu nó vào ở trong cái phần đầu nha. Đó là mình đã tạo xong một cái phần vây bên hông. Rồi ở phần vây bên này thì các bạn cũng đếm tương tự giống như phần vây bên đây, là một là các bạn sẽ gióng thẳng nó qua nè, gióng thẳng nó qua. Hai là các bạn sẽ đếm theo cách là cứ cách một cái phần môi này một chân móc là được nha, và ngay tại vị trí là cái hàng mắt này thì các bạn sẽ móc xuống là được ha. Đây, tại đây cách một chân móc ra, và các bạn sẽ móc tiếp tục một cái phần vây tương tự như vậy nữa, cũng móc lên 3 mũi móc xích và móc 4 mũi kép liên tục ở 4 chân móc. Đó, các bạn sẽ làm tương tự như cái phần vây bên kia vậy nha. Rồi mình sẽ móc nhanh cho các bạn theo dõi thôi. Nhớ là 4 mũi kép này nó phải có chiều cao bằng với 3 mũi móc xích nha. Đây, 4 mũi kép liên tiếp nhau rồi hạ xuống 1 xích, 2 xích, 3 xích và móc một mũi dơi vào tại chân móc của mũi kép đó luôn. Để kéo lên qua, siết chặt lại. Rồi mình cũng cắt một đoạn len dài để chúng ta dùng kim khâu len và khâu vào trong phần đầu nha. Rồi mình sẽ làm mẫu một cái cho các bạn xem, rồi các bạn sẽ khâu những cái còn lại tương tự như mình hướng dẫn nha. Đây, cho kim khâu len vào và mình khâu cái sợi chỉ dài này trước nè. Đó, tại cái chân móc này các bạn sẽ đâm đúng vào tại chân móc này luôn nha. Các bạn đừng có đâm xa ra là nó sẽ bị lệch đó. Thôi, đâm xuống tại chân móc này, siết chặt lại. Đó, khi các bạn siết chặt lại là cái phần vây của mình nó sẽ đứng lên rồi đó các bạn ơi. Rồi, đó, các bạn muốn chắc thì các bạn sẽ giấu thêm cho mình thêm một mối nữa. Giấu nó càng nhiều thì cái phần vây của mình nó càng chắc chắn. Đó, các bạn giấu như vậy cho mình nha. Rồi các bạn sẽ giấu tiếp tục các cái sợi còn lại tương tự như vậy cho mình. Đó, các bạn sẽ luồn và giấu như vậy cho tất cả các sợi nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn giấu xong sợi len thừa nha. Bắt đầu chúng ta thêu phần miệng và mắt nha. Mình sẽ cho cái sợi len nó đi từ phía sau này nè và đi ra trước để mình sẽ giấu được cái sợi len của mình, và sẽ thêu từ hàng 1, hàng 2, hàng 3 là cái phần miệng chúng ta sẽ thêu từ hàng thứ tư nha. Và mình sẽ canh chính giữa cái phần môi này là chúng ta sẽ thêu ngay cái phần miệng nó nằm chính giữa đây, chính giữa môi và hàng thứ tư nha. 1, 2, 3 và hàng miệng này là hàng thứ tư. Rồi mình sẽ canh qua đây một chân móc và đâm lại. Đó các bạn. Rồi mình sẽ canh chỉnh cho cái sợi len của mình nó vừa vào trong cái phần miệng này là được nha. Rồi đó,
Rồi vừa đủ rồi thôi các bạn sẽ đẩy cái sợi len đỏ này đi ra phía sau, và mình sẽ giấu rồi ra phía sau nha. Rồi, nó chỉ bé bé cưng cưng vậy thôi các bạn. Khi mình thêu xong rồi mình sẽ canh chỉnh lại, tại vì cái phần miệng của mình đẩy nó ra phía sau á, mà nó sẽ bị chặt cái sợi len. Rồi thế là mình xong, rồi mình cắt len nha. Rồi cắt len hai bên luôn là xong. Rồi mình sẽ dùng cái kim khâu len đó, mình sẽ đẩy cái phần len màu đỏ nó thừa xuống, đẩy sau nó xuống phía dưới nha. Rồi là mình đã xong phần miệng. Bắt đầu cho len màu đen để chúng ta thêu mắt nha. Cũng cho len tương tự như vậy từ phía sau ra, và các bạn sẽ ước lượng nè, con mắt nó sẽ cách cái miệng mình một trong móc đó, và nó sẽ đi lên phía trên. Rồi các bạn sẽ nhìn theo video mình hướng dẫn này nha. Đây, cách cái miệng này một trong móc nè, rồi đẩy cái sợi len nó lên phía trên, là chúng ta từ cái trong móc đó các bạn sẽ đưa lên trên nè. Rồi đưa lên một hàng móc nha, và chúng ta sẽ khâu nó xuống. Đó là mình đã xong một phần mắt. Rồi từ đây các bạn sẽ đưa qua cắt ra 3 trong móc, đó sẽ đẩy nó ra bên này để chúng ta khâu thêm một phần mắt còn lại. Đó, cái phần miệng này là sách cách phần mắt một trong móc bên này và một trong móc bên này nha. Rồi đẩy xuống là chúng ta sẽ khâu tiếp được một phần mắt thứ hai. Rất đơn giản phải không các bạn? Rồi đẩy cái phần len dư này ra phía sau để chúng ta giấu phần len dư này đi ha. Rồi các bạn cũng cắt len tương tự giống như phần len đỏ và giấu len như vậy cho mình nha. Đến chuyên mục bánh má hồng. Rồi các bạn sẽ tán đều cái phần má hồng nó tại ngay vị trí này. Tại vì mình thêu á, mình ăn gian cái phần mắt nó lên trên, thì phần má hồng mình sẽ tán nó xuống phía dưới. Đây, mình sẽ ăn gian nó xuống phía dưới để cái phần mặt nó cân đối nha. Đó, tại vì cái phần miệng của mình nó đẩy lên phía trên này nhiều quá, cho nên mắt với mũi mình sẽ ăn gian lên phía trên, thì phần má hồng mình sẽ đẩy nó xuống phía dưới. Đó, có phần đây là lưu ý khi các bạn làm phần cá hề là vậy nha. Đó, các bạn sẽ ăn gian nó xuống phần dưới, và đâu cái phần má hồng nó phải nằm ở chính giữa nha, nằm chính giữa phần miệng, nằm chính giữa cái mặt. Đó, các bạn sẽ cân đối nó ra như vậy để chúng ta tạo hình cho nó đẹp nha. Rồi mình đã làm xong một bé cá hề rất là cưng, rất là đáng yêu. Nếu các bạn mà gắn móc khóa, có hai vị trí để các bạn gắn móc khóa nha. Một là các bạn sẽ gắn chính giữa hai con mắt nè, hai là các bạn sẽ gắn xéo tại một cái phần ngay cái vây nhỏ nè. Khi xách lên là nó sẽ như vậy đó các bạn. Đó, nó có hai cách gắn như vậy nè. Và cái bé cá hề này mình sẽ sử dụng được hai mặt, một là mặt ngửa ra vậy, hai là mặt thẳng đứng như vậy. Đó, rất là cưng, rất là đáng yêu các bạn. Rồi các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó, mình sẽ hướng dẫn để các bạn hoàn thành xong cái mẫu cá hề đáng yêu này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.